Hello everyone, this is the Transceiver, the no sound out. Tôi đã sợ ốc đặt tôi đã sợ ốc ôi tớ ôi tức trường kho Facebook kia mình chắc là rõ về năng thế bọn ôn đó bạch tù vùng lây tăng bị viện chân lần mình chết ta bất giờ ngày nay cái mơ là ta
Lực mồm này cái này du bắt bao luôn vậy á cái con bắt ban đâu ao thì bên ông vẫn đang đại rồi chạm thử rộng đôi đâu nấu toàn lư sờ lên đây đấy. Frequency mode. Nhé. Frequency mode. Bật chạy.